Xin chào các bạn, trong video hôm nay tôi sẽ nói về Việt Nam tiếp thu văn hóa Trung Hoa có mang lại tính tích cực gì. Cho nên nếu có những người Trung Quốc vẫn muốn chửi mắng tôi thực sự không biết trong tổ ổ của họ có tạc cái gì. Và tôi phải nhấn mạnh một điều là chỉ là quan điểm cá nhân của tôi thôi. Cho nên có thể là sau khi các bạn nghe rồi không cảm thấy là tính tích cực, cũng có lẽ. Các bạn thân mến, thật ra tôi có một ấn tượng là hình như người Việt Nam rất thích xem bói. Và nhắc đến xem bói tôi thì liên tưởng với âm dương ngũ hành. Và tôi có phát hiện một điều là khi nhà Lý sáng lập có áp dụng lý luận âm dương ngũ hành để tác động dư luận quần chúng, nhưng biện pháp Việt Nam không hoàn toàn giống nhau với Trung Quốc. Các bạn có biết trước khi Lý Thái Tổ lên ngôi có một câu chuyện là bài thơ sấm trên cây cào Lạng Diên uổng không? Tức là ở Lạng Diên uổng có một cái cây bị sét đánh và để lại một bài thơ. Bài thơ này là một thơ sấm, sấm ý là dự đoán huyền bí do ông trời ban cho. Khi đó một thiền sư có tên là Hoàng Hình, thầy ấy dùng thơ sấm này để tác động dư luận quần chúng để giúp Lý Thái Tổ lên ngôi. Và sau khi nhà Lý xây dựng, thầy ấy cũng trở thành quốc sĩ. Các bạn thấy cái này là bài thơ nguyên bản của tờ Hán Việt. Sự giải thích của thiền sư Hoàng Hình là dựa trên hai câu này. Đầu tiên là chứng công kiến nhận, chứng công là một công vị của Bắc Quái là chỉ phương Đông, kiến nhận ý là nhìn thấy mặt trời. Sau đó là toại cung ẩn tinh, toại cung cũng là một cung vị của Bắc Quái là chỉ phương Tây, ẩn tinh ý là sao náo mình. Theo sự giải thích của thiên sư Hoàng Hình, hai câu này là chỉ thiên tử sẽ ra mặt ở phương Đông và thay thế quân chủ ở phương Tây. Các bạn chú ý, phương Đông thay thế phương Tây chính là điều này không phù hợp với lý luận của Trung Hoa. Tại vì trong lịch sử Trung Hoa, nói về một vương triều mới thay thế một vương triều cũ phải phù hợp với quy tắc tân sinh tân khắc của ngũ hành. Còn sự giải thích của thiền sư Hoàng Hình là không phù hợp. Các bạn có biết sự đối ứng của ngũ hành và phương vị không? Là như vậy, phương Đông đối ứng với mộc, phương Tây đối ứng với kim. Thế các bạn có biết quy tắc tân sinh tân khắc không? Là như vậy. Trong lịch sử Trung Hoa, mỗi vương triều đều có đại diện một tính chất ngũ hành. Khi một vương triều mới thay thế một vương triều cũ có thể giải thích theo quy tắc tân sinh hoặc tân khắc. Ví dụ nhà Hán trước khi Đông Hán là theo tân khắc, nhà Hán đại diện thổ, nhà Tần đại diện thủy. Cái này là trách nhiệm nhà Tần. Sau khi Đông Hán là theo tân sinh, nhà Hán đại diện hỏa, thay thế nhà Châu đại diện mộc. Cái này là không chấp nhận nhà Tần. Quay trở về Việt Nam, trong câu chuyện là Lý Thái Tổ lên ngôi hoàng đế, theo sự giải thích của thiền sư Hoàng Hình là phương Đông thay thế phương Tây, và phương Đông đối ứng với mộc, phương Tây đối ứng với kim. Nhưng kim khắc mộc và kim cũng không sinh mộc. Cái này là khác biệt với Trung Hoa. Cũng có một điều đáng chú ý là thiền sư Hoàng Hình là một thiền sư nhưng dùng thơ sấm để giải thích sự lên ngôi hoàng đế. Còn thơ sấm thực ra là thuộc về văn hóa Nho giáo. Dựa trên hai điều này, theo tôi chúng ta có thể tóm lại rằng khi Việt Nam tiếp thu văn hóa Trung Hoa, có một hiện tượng là tài liệu là của Việt Nam nhưng lý luận là từ Trung Hoa. Nhưng lý luận phải áp dụng cho tài liệu, không phải là tài liệu phải phù hợp với lý luận. Cho nên khi giải thích sự hoàng đế lên ngôi, thiền sư Hoàng Hình không hoàn toàn làm theo biện pháp áp dụng ngũ hành của Trung Hoa, tức là không tuân theo quy tắc tân sinh tân khắc, và lý luận âm dương ngũ hành cũng thực sự ảnh hưởng Việt Nam rất nhiều. Cho nên ngay cả thiền sư Hoàng Hình là một thiền sư nhưng vẫn áp dụng lý luận ở Nho giáo. Nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng tại sao bạn cứ nói là Nho giáo âm dương ngũ hành nên thuộc về văn hóa Tào giáo mới đúng? Câu này cũng đúng, nhưng trong lịch sử lý luận âm dương ngũ hành là do Nho sĩ thời Hán phát triển đến mức hoàn hảo, sau đó Tào giáo mới tiếp thu. Các bạn thân mến, tôi tin rằng khi nhắc đến sự khác biệt giữa Tào giáo và Nho giáo, sẽ có nhiều người nghĩ rằng họ Nho giáo là vì muốn trở thành thần hiến, họ Tào giáo là vì muốn trở thành thần tiên. Nhưng sự khác biệt rõ ràng này là sau khi Triều Tống mới xuất hiện. Trước Triều Tống, đặc biệt là trong Triều Hán, thần hiến và thần tiên thực sự không khác biệt nhiều lắm. Tại vì điều phải
tu luyện thần khí và thiên nhân cảm ứng, và đều là dựa vào lý luận âm dương ngũ hành. Và khi bắt đầu, âm dương và ngũ hành là hai hệ thống liên. Âm dương vốn là khái niệm từ kinh dịch, ngũ hành vốn là khái niệm từ thần thơ, và đến thời chiến quốc người ta mới kết hợp hai hệ thống. Kết hợp bằng cách nào? Bằng thiên đạo, tức là thời tiết. Một, nhiều dương khí ít âm khí, đại diện mùa xuân. Hỏa, hoàn toàn dương khí không có âm khí, đại diện mùa hạ. Kim, nhiều âm khí ít dương khí, đại diện mùa thu. Thủy, hoàn toàn âm khí không có dương khí, đại diện mùa đông. Thổ, âm khí và dương khí là cân bằng nhau, đại diện tuần hoàn bốn mùa. Tại sao người ta kết hợp âm dương và ngũ hành? Tại vì trong thời đại chiến quốc có nhiều chư hầu quốc đánh nhau không ngừng. Người dân hy vọng Trần gian có thể tương tự với thiên đạo, tức là thời tiết có tuần hoàn bốn mùa. Mùa vương triều thống nhất là một mùa. Thời đại phân liệt chỉ là hình như sự thay đổi mùa, tức là chắc chắn sẽ kết thúc. Mùa vương triều đại diện một mùa và một tính chất ngũ hành. Đến khi triều Hán sáng lập, có một vương triều thống nhất rồi, Nho sĩ thời Hán tiếp tục phát triển lý luận này, lấy âm dương ngũ hành để giải thích các sự kiện được ghi lưu trong Xuân Thu. Xuân Thu là lịch sử của các chư hầu quốc, và lấy âm dương ngũ hành để giải thích các chế độ và nghi lễ trong kinh lễ. Vì công việc của nho sĩ thời Hán, cuộc sống trần gian và vận hành thiên đạo mới hoàn toàn đối ứng. Ví dụ mùa xuân, triều đình phải hỗ trợ người dân gieo hạt, thể hiện luân lý của nhân, ý là thông cảm hoặc thân thiện với người ta, đại diện tính chất một. Mùa hạ, triều đình sẽ xem xét thành tích và tầng thưởng cho các quan lại, thể hiện luân lý của lễ, ý là tuân theo lễ phép, đại diện tính chất hoặc. Mùa thu có thu hoạch lương thực, cho nên nếu có chiến tranh, thông thường là đi chiến tranh trong mùa thu. Đi chiến tranh là vì muốn trừng phạt địch thủ, thể hiện luân lý của nghĩa, ý là công bằng, đại diện tính chất kim. Mùa đông người dân phải nghỉ ngơi, triều đình không nên gây chuyện, chỉ cần kế hoạch cho năm sau, thể hiện luân lý của trí, tức là trí tuệ, đại diện tính chất thủy. Nếu trong bốn mùa triều đình đều luôn luôn tuân theo thời tiết để hành động, thì sẽ ý là có thể hiện luân lý của tính, ý là đáng tin cậy và trung thành, đại diện tính chất thổ. Tại vì trần gian và thiên đạo là đối ứng với nhau, cho nên nếu con người không làm theo thiên đạo sẽ giảm trừng phạt, tức là thiên tai. Và khi có sự kiện lớn xảy ra, thiên đạo cũng sẽ giảm dị tứng để cân nhắc. Cái này gọi là thiên nhân cảm ứng. Câu chuyện của Lý Thái Tổ và Thiền sư Bằng Hẹn chính là một ví dụ. Các bạn chú ý, âm dương ý là âm khí và dương khí, và âm dương tạo nên ngũ hành, cho nên ngũ hành cũng là khí. Thì cái gì gọi là tu luyện thần khí? Thật ra là chỉ làm theo tuần hoàn của âm dương ngũ hành. Và trong thời triều Hán, họ làm thánh hiền và họ làm thần tiên. Thật ra đều phải làm theo tuần hoàn của âm dương ngũ hành, không có khác biệt gì nhiều lắm. Và bây giờ hình như có nhiều người sẽ có một ấn tượng là hình như Nho giáo là tu dưỡng tính tình và Đạo giáo là học phép thuật. Thật ra đó là vì sau triều Tống, Nho giáo có thay đổi. Tại vì phải đối mặt với sự thách đấu của văn hóa ngoại lai, tức là Phật giáo, cho nên không nói nhiều về âm dương ngũ hành nữa, mà là nói nhiều về tu dưỡng tính tình. Và theo quan sát của tôi, Việt Nam thì không có lo lắng về sự thách đấu của Phật giáo, tại vì cả Phật giáo và Nho giáo đều là văn hóa ngoại lai. Thế Đạo giáo là sao? Theo tôi, Đạo giáo thật ra là tín ngưỡng bản sự bị Nho giáo hóa. Các bạn thân mến, theo sử liệu ghi lại, ngày tổ tiên truyền bá Nho giáo ở Việt Nam là Xí Niệm. Tổ tiên Xí Niệm là ngày Sơn Đông, nhưng sau đó di cư sang Quảng Tây. Đến Xí Niệm đã là thế hệ thứ 7 rồi. Và Xí Niệm là một chuyên gia nghiên cứu Xuân Thu. Đó chính là đặc trưng của Nho sĩ thời Hán, tức là dùng âm dương ngũ hành để giải thích lịch sử. Mời các bạn chú ý, khi bắt đầu Việt Nam tiếp thu Nho giáo, không phải là trực tiếp tiếp thu Nho giáo trong thời Khổng Tử và Minh Tử, mà là tiếp thu Nho giáo đã có Nho sĩ thời Hán giải thích rồi. Cho nên từ khi bắt đầu Nho sĩ bản xứ ở Việt Nam là họ lý luận âm dương ngũ hành. Và ngoài Nho giáo thời Hán ra, cũng có Nho giáo thời Tống. Nhà tư tưởng vĩ đại nhất của Nho giáo thời Tống là Chu Hy. Theo sử liệu Việt Nam ghi录, họ quý ly có đánh giá Chu Hy như vậy: họ vẫn uyên bác nhưng không có tài năng và không thiết hợp với thực tế.
chỉ biết làm việc bắt chước. Đánh giá này rất khắc khe, nhưng mà tôi tin rằng tôi có thể thấu hiểu ý tưởng của Hồ Quế Lý. Hồ Quế Lý nói chú Hy chỉ biết bắt chước, thật ra là chỉ chú Hy chỉ biết bắt chước Phật giáo. Tại vì không chỉ là Hồ Quế Lý có nói vậy. Trước khi Nho giáo Thầy Tông trở thành tơ tưởng chính thống của triều đình Trung Hoa, cũng có nhiều người Trung Hoa nói vậy. Tức là chú Hy luôn luôn nói rằng phải tu dân tính tịnh, và đó thực ra là lý luận của Phật giáo. Và Hồ Quế Lý nói chú Hy không thiết hợp với thực tế. Tôi đoán đó là chỉ chú Hy chỉ biết tu dân tính tịnh, không biết Nho giáo có một công dụng rất quan trọng, tức là liên kết các làng xã để tạo nên một chính quyền thống nhất. Tôi tin rằng các bạn đều đã biết rằng ngày xưa ở mỗi làng xã của Việt Nam đều có một tỉnh. Tỉnh là nơi nhộn nhịp nhất của làng xã, và trong tỉnh có thờ cúng Thành Hoàng. Thành Hoàng vốn là thần linh bản xứ của làng xã và được nhà vua sắc phong, cho nên trở thành Thành Hoàng của làng xã. Các bạn từng có suy nghĩ một điều không? Ngoài việc đều có được nhà vua sắc phong, các Thành Hoàng, các thần lý bản xứ ở làng xã đều có một đặc trưng giống nhau. Họ không phải là tự dưng có thần lợi, mà là có trải qua một quá trình tu luyện, hoặc vì có một lý do nào đó do ông trời giáng xuống trần gian. Đó chính là một dấu vết có bị Nho giáo ảnh hưởng, tức là khái niệm thiên nhiên cảm ứng và tu luyện thần khí. Và bây giờ có nhiều người nói rằng Đạo giáo và Nho giáo là hai sự việc khác biệt riêng. Theo tôi, thật ra nói chuẩn hơn là Đạo giáo rất khác biệt với Nho giáo Thầy Tống. Bản thân Đạo giáo là tín ngưỡng bản xứ được Nho giáo Thầy Hán lý luận hóa, tức là bị lý luận âm dương ngũ hành lý luận hóa. Đó chính là đặc trưng là tài liệu là của Việt Nam, lý luận là từ Trung Hoa. Và tôi cũng phát hiện có nhiều nhà vua Việt Nam đều có dùng lý luận âm dương ngũ hành để thuyết phục người dân, để ủng hộ mình sáng lập một vương triều mới. Ví dụ Lý Thái Tổ chúng ta đã nhìn thấy rồi. Sau đó nhà Lý dừng lại ngôi vị cho nhà Trần, cái này gọi là thiền nhân. Và lý luận thiền nhân chính là do Nho sĩ Thầy Hán phát triển ra. Sau đó là nhà Lê. Nhà Lê có hai giai đoạn, nhà Lê Sơ và nhà Lê Trung Hưng. Và các nhà vua của nhà Lê Sơ đều có biết hiệu là tổng chủ. Tổng chủ ý là chủ nhân của hang. Ví dụ Thái Tổ là Lâm Sơn tổng chủ, Thái Tông là Quê Lâm tổng chủ, Thánh Tông là Thiên Nam tổng chủ, Hiến Tông là Thần Dân tổng chủ. Tổng chủ ý là gì? Tất nhiên không chỉ đơn giản là chủ nhân của hang. Các bạn có biết Đạo giáo có một câu gọi là Tổng Thiên Phúc Địa không? Tại vì trong văn hóa Đạo giáo, hang có thể thu cộng linh khí thiên địa, cho nên nếu muốn tu tiên phải tu tiên ở trong hang. Trong văn hóa Trung Quốc có câu chuyện là 36 Tổng Thiên, tức là 36 hang. Một hang có một tiên làm chủ nhân. Theo tôi, nhà vua của nhà Lê có biệt hiệu là tổng chủ, ý là chỉ mình có đạo hạnh, có thần lợi, vì vậy có thể thuyết phục người dân ủng hộ mình. Đó chỉ là suy đoán cá nhân của tôi thôi. Cũng có nhà Tây Sơn, theo quyển Tài Nam Thực Lục ghi lại, Thái Tức Tế Nguyễn Nhạc từng có lấy được một thanh kiếm ở núi An Dương và nói nó là một thần vật, và vì vậy có nhiều người theo dõi ngài. Nếu ghi lục này là sự thật thì ý là hóa ra hình tượng của Nguyễn Nhạc trong khi đó cũng là một người có đạo hạnh. Các bạn thân mến, dựa trên các kỷ lục ở trên, tôi muốn đưa ra một giả thuyết cho rằng lý luận âm dương ngũ hành có phát huy một công dụng rất quan trọng ở Việt Nam. Đó chính là lý luận hóa các thần linh bản xứ của các làng xã và tạo nên một hệ thống thần linh thống nhất, cho nên có thể thuyết phục các làng xã đoàn kết với nhau, ủng hộ một triều đình thống nhất. Nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng hình như đó đều là liên quan đến mê tín huyền bí phải không? Theo tôi không nhất định, thậm chí có tính nhân văn rất cao. Nhưng chi tiết của nó là sao? Tất nhiên là xin để tôi dành cho video tiếp theo. Cảm ơn các bạn ủng hộ tôi, và nếu có thể xin donate cho tôi. Cảm ơn các bạn, mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.